Sản phẩm này thì được nhập khẩu 100% từ nhà máy Reland chính hãng bên Trung Quốc các bạn nhé. Model của máy là tích 200SE. Máy được nhập khẩu nguyên kiện bao gồm là máy, sách hướng dẫn sử dụng, và trong sách hướng dẫn sử dụng có đi kèm theo cái chứng nhận ngày xuất xưởng các bạn nhé. Cũng như là máy có đi kèm cho chúng ta bộ dây hàng tích dài 6 mét. Ở trên bộ dây hàng này thì nhà máy cũng ghi cho chúng ta cái ngày xuất xưởng rõ ràng, rồi cái mã code của sản phẩm, kẹp mát dài là 3 mét các bạn nhé. Nhìn tổng quan bề ngoài thì máy này được thiết kế nhỏ gọn và chắc chắn. Mặt trước của máy thì bao gồm là có là công tắc tắt mở nguồn, công tắc chỉnh dòng. Máy này đạt hiệu suất hàng tối đa là 80% các bạn nhé. Thì dòng maximum của máy này là 160A. Trên máy còn được thiết kế thêm công tắc trễ khí có 2 cấp. Cấp thứ nhất là 2.5 giây và cấp thứ hai là 5 giây các bạn nhé. Rồi còn về phía cọc dắt cắm thì mặt trước thì là cái dắt cắm cho bộ dây hàng chuyên hàng tích thôi các bạn nhé. Cái máy này thì được thiết kế là chỉ có một chức năng là chuyên hàng tích. Mặt sau đuôi của máy thì có cái đường khí vào, và dây cấp nguồn của máy thì nhà máy không có đi kèm theo đuôi cắm các bạn nhé. Tại vì là theo tiêu chuẩn thi công bây giờ là thường là đuôi dây cắm là cắm phích 3 chấu, gồm có cực dương, cực âm và một dây te để nối mát các bạn nhé. Vì vậy mà nhà máy của hãng Reland chúng ta là đưa về là máy dây nguồn không có phích cắm. Rồi, tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn yêu thích kênh của chúng tôi, xin các bạn đăng ký subscribe bên dưới để ủng hộ các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.